Vương Khải vô tình tỏ tình với Đàm Tùng Vận, phản ứng của Đàm Tùng Vận khác khi cô diễn cùng Hứa Khải. Đàm Tùng Vận, người đang thay đổi theo tuổi tác nhưng ngoại hình vẫn giữ nguyên, và Vương Khải, người đã lớn tuổi nhưng vẫn có đôi chân dài, quả thực là một cặp đôi vô vọng. Có cảm giác mơ hồ trong và ngoài vở kịch, đặc biệt là Vương Khải, điều chính bên ngoài vở kịch là sự tương phản. Vương Khải không thích Đàm Tùng Vận trong vở kịch bao nhiêu thì Oan Cai Cai ngoài vở kịch lại thích trêu chọc Đàm Tùng Vận bấy nhiêu. Khi đạo diễn giải thích cảnh này, anh ấy giải thích rằng cảnh này là về một cuộc cãi vã giữa các nhân vật chính, nên theo logic thì cả hai không thể gửi tin nhắn WeChat cho nhau. Nhưng Vương Khải đột nhiên nổi giận và không thể thêm vợ vào WeChat. Lập tức lên tiếng về sự nguy hiểm, để tôi yên. Không. Đội ngũ đạo diễn không thể chịu đựng được nữa nên họ chỉ đưa cây bút cho Vương Khải và yêu cầu anh viết kịch bản. Họ bắt đầu thay đổi từ tập thứ 2. Để nhân vật thuyền trưởng Gu Sa cách trở nên sa ngã. Không có gì. Tuy nhiên, điều thú vị hơn nữa là cảnh đại úy Gu đến bệnh viện gặp bố mẹ. Khi Kim Cai Cai giới thiệu bản thân, anh ấy đã vô tình bộc lộ suy nghĩ thực sự bên trong của mình trước mặt mẹ Đàm Tùng Vận. Anh ấy tự giới thiệu mình là bạn trai của Đàm Tùng Vận. Anh ấy đã vô tình thú nhận với người khác rằng anh ấy vẫn ở cùng bố mẹ mình. Đây thực sự là một rò rỉ lớn. Có thể nói như một con hổ hay một con. Người liên quan vào thời điểm đó không hề tỏ ra hiểu biết, dù sao vào thời điểm đó, trong hay ngoài vở kịch cũng chưa có ai đạt đến trình độ này. Thật là một sự thật lớn lao mà tôi đã vô tình nói ra. Điều đáng nói, đây không phải lần đầu Vương Khải bị mất ngựa. Đến cảnh đeo huy hiệu vì nam nữ đeo ở tư thế khác nhau nên vua Cai Cai lại gục ngã. Khi Vương Khải cúp máy với một chàng trai thì lập tức ổn, nhưng đến lúc đụng đến Đàm Tùng Vận, sắc mặt Vương Khải xấu hổ đến mức không còn nơi nào để trốn. Còn tay Vương Khải thì lo lắng đến mức không còn nơi nào để đặt. Cốt truyện ban đầu nhằm mục đích cho anh ta thấy đó là một kỹ thuật rất lo lắng, nhưng ai biết được. Vương Khải thực sự đang lo lắng ở đây. Trước sự chứng kiến của tất cả mọi nguy hiệu cho một cô gái, thậm chí còn đeo nó quanh co. Ngay cả Đàm Tùng Vận cũng nhìn mà thấy buồn cười. Tất cả đều lắc lư xung quanh. Khi 4 chàng trai mặc chúng, họ hung dữ như một con hổ. Tại sao Đàm Tùng Vận lại quá nóng nảy? Nhưng trên thực tế, có những lúc Vương Khải dũng cảm và không hề nóng nảy, chẳng hạn như trong một cảnh, công chúa đã ôm ông 7 lần. Anh bế Đàm Tùng Vận từ mũi đến đuôi, từ máy bay xuống phía dưới. Ông Đàm Tùng Vận leo lên cầu thang. Anh ta đi tới đi lui mấy lần mà không gặp khó khăn gì. Trêu chọc cô ấy, đôi mắt của Đàm Tùng Vận mở to như chuông đồng, chào mọi người. Tôi muốn xem lại và nhìn thấy chiếc cầm đôi của Đàm Tùng Vận. Vương Khải nhận xét về Đàm Tùng Vận, cô ấy không hề nặng chút nào. Nhắc đến clip này, tôi không khỏi nghĩ đến những clip hài hước trong đó một số nhân vật nam chính không thể ôm được con gái. Bây giờ với cách giải thích của vua Cai Cai, cuối cùng mọi người cũng biết là con gái béo hay con trai yếu đuối. So với một số diễn viên có chân tay khỏe mạnh nhưng chân tay lại yếu ớt thì Kim Cai Cai quả thực là người hỗ trợ cho công chúa. Đây là sức mạnh thể chất mà một diễn viên nên có. Những diễn viên phàn nàn rằng họ quá nặng để có thể gánh vác rõ ràng là quá yếu để thừa nhận đó phải là vấn đề cân nặng của các nữ diễn viên khác. Hóa ra họ đã yêu nhau đến thế. Thứ khiến fan Jillian choáng ngợp chưa bao giờ là cánh cửa ảnh. Nicholas giờ biết tất cả mọi
Khi những bức ảnh của Eddie Sanchen và Cecilia Cheung lan truyền khắp cả nước và mọi người đang xem trò đùa của Nicholas bình tĩnh nói, vậy thôi à. Tôi không hề chú ý đến nó. Trong cuộc phỏng vấn, Nicholas nhớ lại tình hình lúc đó. Mọi người đều rất ngạc nhiên và Nicholas cũng rất bối rối. Vì thường không đọc báo hay lướt Internet. Khi không làm việc, Tạ Đình Phong hầu như không nhìn vào điện thoại di động. Vì vậy, khi bức ảnh bị lộ và thế giới bên ngoài phát điên, Nicholas không hề biết rằng chính Cecilia Cheung đã chủ động ôm Nicholas và bảo anh tỏ tình với mình. Sau đó Nicholas mới nhận ra điều đó. Tuy nhiên, ngay lúc đó, phản ứng đầu tiên, không ghét bỏ, cũng không thêm sự xúc phạm vào vết thương. Nicholas ngay lập tức an ủi Trương Bá Chi đang khóc và nói, không sao đâu. Chồng tôi ở đây và tôi vẫn ở đây. Câu trả lời này khiến mọi người yên tâm hơn. Phản ứng này cũng khiến Nicholas nhận được rất nhiều tràng pháo tay. Đơn giản vì những người đàn ông có thể bảo vệ vợ mình khi thảm họa ập đến đều là đàn ông đích thực. Bản thân Nicholas là một người đàn ông truyền thống với chủ nghĩa xô van nam nhi. Cần theo đuổi sự hoàn hảo trong mọi việc. Nhưng trong hoàn cảnh lúc đó, Tạ Đình Phong vẫn sẵn sàng công khai bảo vệ vợ mình và đối mặt với mặt xấu hổ mà một người đàn ông sợ chạm vào nhất. Để bày tỏ rằng anh đã biết Trương Bá Chi lâu như vậy, chẳng lẽ anh không hiểu tính cách, lẽ anh ta không biết lai lịch của vợ mình sao? Tất nhiên là anh ấy hiểu. Thời điểm Tạ Đình Phong quyết định cầu hôn Trương Bá Chi, anh đã biết tất cả. Anh đã biết về quá khứ của Trương Bá Chi. Chính Nicholas đã thuyết phục bản thân buông bỏ quá khứ của Trương Bá Chi. Vì anh đã quyết định kết hôn, chúng ta phải chấp nhận tất cả. Về lịch sử và quá khứ của Trương Bá Chi, tốt và xấu, bao dung và chấp nhận cô. Vì vậy, khi sự việc được đưa ra ánh sáng, Nicholas rất bình tĩnh và chỉ ủng hộ vợ từ tận đáy lòng với tư cách là chồng của Trương Bá Chi. Tất nhiên, việc Nicholas phản ứng như thế này trong một mối quan hệ thực sự là một điểm cộng. Nhưng cư dân mạng vẫn tò mò, chưa? Nếu anh ấy thực sự nhìn thấy bức ảnh, liệu anh ấy có suy nghĩ khác và nó có ảnh hưởng đến mối quan hệ của anh ấy không? Về câu hỏi này, Nicholas trả lời rất gọn gàng và nhanh chóng khẳng định anh chưa xem ảnh. Về việc sau khi xem ảnh có bị ảnh hưởng hay không thì anh không biết. Nhưng đối với anh lúc đó, ưu tiên hàng đầu luôn là sự tin tưởng vào Trương Bá Chi, nên dù anh có xem hay không cũng không muốn những thứ xung quanh có cơ hội ảnh hưởng đến khả năng phán đoán của mình. Hơn nữa, sự việc này thực tế đã xảy ra trước khi kết hôn. Nếu mọi chuyện thực sự cần phải tranh cãi thì mối tình cúng con của Tạ Đình Phong năm 13 tuổi mới có thể được đem ra tranh cãi. Nicholas người đã nói những lời này, một người đàn ông, có thể ôm một chiếc thuyền trong bụng, rộng mở với mọi dòng sông và yêu thương mọi thứ. Yêu một người là chấp nhận mọi vết sẹo trên cơ thể cô ấy và chỉ yêu cô ấy, không quan tâm đến điều gì khác.